Thế giới hôm nay xin chào các bạn. Nói về độ giàu có hay làm kinh tế thì thành phố Hồ Chí Minh được đánh giá là nền kinh tế đầu tàu số 1 Việt Nam. Tuy nhiên, nói về độ giàu có thì những ngôi làng tỷ phú ở miền Bắc có lẽ sẽ khiến các phú nhị đại đất Sài Thành cũng phải sợ. Tại nơi đây, ai cũng có một cơ ngơi đồ sộ. Kinh khủng hơn là hầu hết những thanh niên ở độ tuổi 20 ở các làng này, ai cũng có nhà lầu, đi xe riêng, thậm chí là giám đốc của một đế chế kinh doanh xuyên quốc gia. Nếu bạn không tin, hãy cùng Thế giới hôm nay khám phá độ giàu có của 7 ngôi làng ở miền Bắc khiến người Sài Gòn cũng phải nể nhé. 7. Ninh Hiệp. Nếu bạn nghĩ đất Hà Thành hay Sài Gòn Hoa Lệ là thuộc dạng đắt đỏ, thì đó là khi bạn chưa biết đến ngôi làng này. Những hình ảnh về những tòa biệt thự hoành tráng, khổng lồ khiến nhiều người cho rằng đây là những căn nhà nằm trong các dự án bất động sản xa xỉ. Tuy nhiên, đây chỉ là những ngôi nhà do chính người dân tại làng Ninh Hiệp, hay tên cũ là làng Nành, xây nên. Khắp cả làng, hàng nghìn ngôi nhà cao tầng, biệt thự mọc lên san sát. Thậm chí nhiều người còn kiếm những khoản đất nền thật lớn để có thể xây nên những căn lâu đài cho riêng mình. Kinh khủng hơn là giá vàng cho chúng. Đi lên từ nghề buôn vải cùng ngôi chợ truyền thống lâu đời, người dân tại làng Ninh Hiệp đang có một cuộc sống giàu có. Cứ ra đường là gặp đại gia, khiến nhiều người phải mơ ước. Bên cạnh đó, nổi tiếng là kinh đô sầm uất trong buôn bán vải, Ninh Hiệp thu hút rất nhiều người đến đây kinh doanh. Nhưng để mua được đất hay thuê kiosk nhỏ ở đây cũng là một vấn đề lớn. Chỉ một kiosk nhỏ trong khu chợ vải của làng đã có giá gần 100 tỷ đồng. Chưa kể về chỉ có đẹp hay không, một căn kiosk chỉ vỏn vẹn 20 m², nhưng với giá đề nghị đến 60 tỷ đồng, họ còn chưa muốn bán. Thậm chí họ còn chia sẻ là những tiểu thương ở chợ rất giàu, nên họ chỉ cần phải bán để kiếm lời, là rất giàu đấy các bạn à. 6. Làng mổ xe ở Vĩnh Phúc. Dọc theo các con đường ở Tề Lỗ, Vĩnh Phúc, du khách sẽ phải choáng ngợp với những bãi sắt vụn, linh kiện hỏng, đến xe máy, ô tô nằm san sát nhau. Nghề mổ xe đã được hình thành từ cách đây hàng chục năm. Họ thu mua các dòng xe cũ để tháo lấy linh kiện hoặc tân trang và bán lại. Để có được những vụ mua béo bở, những người làm nghề phải đi khắp từ Bắc đến Nam, thậm chí là bôn ba sang các nước láng giềng để tìm mối nhập xe. Chuyến ngắn thì vài tuần, dài thì vài tháng. Theo chia sẻ của chủ bãi, mỗi chiếc xe sau khi được mổ, ít nhất thì cũng lời được 100 triệu. Với những tay buôn có kinh nghiệm, giá trị của những bãi xe phải từ 500 tỷ đổ lên. Những bãi nhỏ thì cũng đã hơn 100. Chỉ còn một bãi thì người bình thường ăn 10 đời còn chưa hết. Gần đây, nhiều tay buôn còn đầu tư vào việc thu mua và tân trang các dòng xe cổ. Đã có gia đình từng mua được chiếc xe của Pháp và bán lại được hơn tỷ đồng. Một con số cực kỳ khủng. Không biết các bạn nào muốn đổi nghề không? Comment chia sẻ xuống bên dưới nhé. 5. Đồng Kỵ ở Bắc Ninh. Nói đến làng nghề đồ gỗ mỹ nghệ chất lượng và nổi tiếng tại Việt Nam, không thể không nhắc đến cái tên Đồng Kỵ. Đây là một trong những ngôi làng có lịch sử nghề gỗ lâu đời. Không ai nhớ họ bắt đầu từ đâu, nhưng những đứa trẻ ở đây từ nhỏ đã được dạy cho cách đục đẽo, chạm trổ. Từ những khúc gỗ xù xì, qua bàn tay các nghệ nhân nơi đây, bỗng trở thành những sản phẩm có giá trị hàng tỷ đồng, được thị trường trong và ngoài nước ưa chuộng. Không chỉ có tiếng, Đồng Kỵ còn có miếng. Xét về độ giàu có thì quả thật đây là một làng tỷ phú bậc nhất của đồng bằng Bắc Bộ. Chỉ riêng ô tô đã có hơn 1.000 chiếc được đăng ký sử dụng, nhà cửa thì bèo bèo cũng phải 2 tầng đổ lên. Trong làng, 96% người dân trực tiếp tham gia vào làm nghề. Theo thống kê, tại làng Đồng Kỵ, cứ khoảng 10 hộ là có một giám đốc, thậm chí có gia đình có cả bố lẫn con đều là giám đốc. Hầu hết những gia đình mở công ty hay hợp tác làm đồ gỗ đều có từ vài trăm triệu đến vài tỷ trong nhà. Đây là một điều mà những người kinh doanh tại Sài Gòn đôi khi cũng không thể so bì lại được. 4. Làng Mẹo ở Thái Bình. Làng Mẹo, hay còn có tên gọi khác là làng Phương La 2, là một ngôi làng ở Thái Bình nổi bật với những biệt thự nguy nga, lộng lẫy theo phong cách châu Âu, bề thế như cung điện. Được biết, hầu hết người dân làng Mẹo đều theo nghề dệt truyền thống và có hẳn một khu công nghiệp với hơn 100 công ty về ngành nghề này, với doanh thu hơn 700 tỷ đồng trên năm. Không chỉ vậy, làng Mẹo còn là nơi khởi nguồn có những nhân tài trong lĩnh vực kinh doanh. Vũ Quang Hội, người nắm giữ cương vị chủ tịch của Bitexco, đã xây nên một trong những tòa nhà cao nhất thành phố Hồ Chí Minh.
chính là một người con sinh ra tại ngôi làng này. Không chỉ ông Hội, mà làng mẹ còn có rất nhiều vị đại gia tỷ phú khác, với hàng loạt công trình quy mô ấn tượng, như đại gia Trần Văn Sen, người đã chi số tiền hàng chục tỷ để xây nên nhà thờ tổ họ Trần bề thế. Với các tượng thờ được dát vàng 4 số 9, một cơn ngơi mà không phải ai cũng có thể làm được. 3. Làng Diễn Tháp, Nghệ An. Hình ảnh buôn đồng nát, mua bán ve chai thường ít khi được nhắc đến với sự giàu có. Tuy nhiên, tại ngôi làng Diễn Tháp, Nghệ An, người dân lại phất lên từ cái nghề mà nhiều người nghĩ là không đủ ăn này. Phế liệu, đồng nát được người dân ở làng Diễn Tháp thu mua từ nhiều nơi trên toàn đất nước. Không chỉ vậy, họ còn chịu khó sang các nước lân cận như Lào, Campuchia để thu mua sản phẩm, đặc biệt là những mặt hàng máy móc, linh kiện cũ để về rã hàng ra bán. Với những người nhanh nhạy, mua chúng những lô phế liệu có chất lượng, tái sử dụng còn tốt, lợi nhuận họ thu về có thể gấp 5 đến 6 lần giá trị họ bỏ ra. Cũng bởi vì thế mà nhiều người dù mới ngoài 20 đã có thể trở thành tỷ phú, với khối tài sản khổng lồ, cùng nhà cao cửa rộng, xe đầy gara. Trung bình cứ 2 nhà là có một nhà có ô tô. Với tỷ lệ này thì bạn biết độ giàu có của họ rồi đấy. Audi, Mercedes hay những xe hợp hạng sang không phải loại xe hiếm thấy ở ngôi làng này. Thậm chí họ còn dùng những chiếc bán tải đắt tiền chỉ để chở ve chai đi buôn. 2. Làng Miên Thượng ở Hà Nội. Chỉ mới hơn 10 năm, làng Miên Thượng ở Hà Nội đã không còn những ngôi nhà lụp xụp, rách nát, cuộc sống nghèo nàn không đủ cái ăn cái mặc, mà thay vào đó là sự chuyển mình với những căn nhà lầu dát vàng tiền tỷ có đến 3 đến 4 tầng lầu. Người dân ở ngôi làng này đều là những gia đình có truyền thống buôn bán thịt lợn lâu đời. Được biết, khi xưa ông Nguyễn Văn Sinh là người đã tiên phong trong việc buôn thịt. Thấy có tiềm năng và lời cao, một ngày thu 3 đến 4 triệu là chuyện bình thường. Những người dân sau cũng tiếp bước, nhờ cần cù và chịu khó, người đi trước dắt người đi sau, em lỗ anh cho vay, đỡ đằng nhau những lúc chập chững vào nghề. Chẳng mai chốc, ngôi làng đã thay da đổi thịt, người dân bắt đầu tích góp được những cơn ngơi đồ sộ. Cùng nhau quay về xây dựng nhà cửa khang trang, chung tay làm đẹp quê hương. Thậm chí, giáo dân tại nơi đây đã quyên góp xây dựng nhà thờ mới, với số tiền lên đến hàng chục tỷ đồng. 1. Đô Thành, Nghệ An. Tại Nghệ An, không chỉ làng Diễn Tháp, mà họ còn có ngôi làng Đô Thành, giàu nước vắt hơn ngàn tỷ phú. Với làn sóng xuất ngoại nổi lên nhiều năm trước, hầu như gia đình nào ở ngôi làng này cũng đều có người ra nước ngoài học tập và làm việc. Nhiều gia đình hiện chỉ có người già và trẻ nhỏ sinh sống, còn những người trẻ thì lập nghiệp ở phương xa. Theo thống kê ước tính hàng năm, chi phí người ở hải ngoại gửi về cho gia đình trong làng lên tới hơn 200 triệu đô, tương đương gần 5.000 tỷ đồng. Chính điều này đã khiến cho vùng quê được xem là nghèo nhất của Nghệ An trở thành một trong những nơi giàu có không ai sánh bằng. Dạo qua một vòng các con đường, người lần đầu đến sẽ không khỏi ngạc nhiên trước chỉ trích những căn biệt thự cao cấp, những ngôi nhà khang trang kiên cố, xe hơi đậu đầy ngoài đường. Đặc biệt, có rất nhiều ngôi nhà được xây theo phong cách phương Tây lộng lẫy, nên với nhiều người, làng Đô Thành còn có một cái tên là làng châu Âu. Bạn nghĩ sao về những ngôi làng tỷ phú này? Chia sẻ cho mọi người biết nhé! Nhớ đăng ký kênh để theo dõi thêm nhiều thông tin thú vị khác. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại!